Chào mừng mấy bạn đã quay trở lại với kênh Nhất Thế Giới, nơi mọi drama đều được bóc trần, mọi cú bắt tay đều bị lật bài tẩy. Hôm nay, chúng ta lại có một món hời cực nóng vừa ra lò. BYD, hãng xe điện siêu to khổng lồ của Trung Quốc, chính thức bắt tay với Grab tại Việt Nam. Nghe có mùi gì không? Mùi âm mưu, mùi tính toán và cả mùi xăng đang dần biến mất nữa đấy. Giờ mọi người tạm gác quên đi ông lớn nào đó ra quy định cấm xe xăng để giúp một tập đoàn có tiếng nào đi nhé. Ngày 19 tháng 5 năm 2025, BYD Việt Nam cùng Grab triển khai chiến dịch chất từng quốc, chốt BYD kéo dài 3 tháng đến ngày 19 tháng 8 năm 2025. Họ rót truyền thông như mưa, xe điện cao cấp, trải nghiệm VIP, tài xế thu nhập 25 triệu một tháng. Nghe mà tưởng thiên đường đã mở cửa không á. Wow. Nghe thì mùi tiền, mùi công nghệ, mùi cơ hội lắm. Hả? Nhưng khoan đã. Trong khi BYD và Grab đang tung hô, thì đâu đó trong góc tối của thị trường, VinFast và Xanh SM ngồi rung đùi nhấp miệng cà phê, nhếch mép hỏi nhỏ một câu thôi: ủa sạc xe ở đâu mấy chú ơi? Liệu đây là một cú đấm thực sự vào VinFast không? Hay chỉ là cú PR đánh bóng thương hiệu trước giờ G? Hay, ngẫm mà xem, phải chăng BYD đang dùng Grab làm quân cờ để thăm dò thị trường Việt Nam trước khi tung chiêu lớn? Video hôm nay, kênh Nhất Thế Giới sẽ không chỉ là phân tích đơn thuần đâu nha. Đây là một cuộc mổ xẻ siêu chi tiết, vạch trần từng lớp kế hoạch, bóc từng tầng quyền lực để xem ai sẽ là kẻ bị xanh mặt trong cuộc chiến xe điện đang ngầm nổ ra ngay trên đất Việt. Vì vậy, anh chị em nhớ bấm đăng ký kênh và bật chuông thông báo nhé, vì chúng ta sắp lao vào một trận chiến giữa ba thế lực BYD, Grab và VinFast đấy. Tổng quan thị trường. Thị trường xe điện Việt Nam giờ đang nóng hơn bao giờ hết. Tôi nghĩ nóng hơn bô xe SH lúc kẹt xe giữa trưa nắng nữa đấy. Hả? Mà không nóng sao được. Mấy nay đâu đâu cũng bàn tán chuyện cấm xe xăng ở vành đai 1 của Hà Nội trong năm tới mà tôi đã phân tích quá rõ trong các video trước rồi. Thì hôm nay chúng ta lại sắp bước vào chiến trường gọi xe công nghệ Việt Nam năm 2025, nơi mà ai cũng muốn làm bá chủ, nhưng cuối cùng lại kẹt xe, kẹt khách và kẹt cả pin, đặc biệt cho các anh tài xế nhé. Khi giờ đây không chỉ là chuyện gọi xe, mà là cuộc chiến đẫm điện giữa hai thế lực BYD, Grab vs VinFast, Xanh SM. 1. Thị phần taxi và xe công nghệ, khi Grab không còn một mình một ngựa. Trước khi gào thét ai thắng ai bại, ta phải zoom vô bản đồ chiến sự. Đầu tiên, ta hãy nhìn vào thị phần taxi công nghệ. Dữ liệu từ Model Intelligence cho thấy trong quý 1 năm 2025, Xanh SM của VinFast đang chiếm ngôi vương với 39,85% thị phần taxi và taxi công nghệ, trong khi Grab, dù là gã khổng lồ Đông Nam Á, chỉ bám đuôi với 35,57%. Còn lại là Bi và mấy app nhỏ lẻ chia nhau miếng bánh vụn. Riêng trong phân khúc xe điện, Xanh SM đúng kiểu chơi lớn, ai cũng phải sợ nhờ hệ sinh thái siêu khủng. Xe VinFast tự sản xuất, hơn 150.000 trạm sạc phủ khắp từ thành phố đến tận làng quê, từ Hà Giang đến Cà Mau. Dàn tài xế thì được huấn luyện như đặc nhiệm. Trong khi đó, Grab trước giờ vẫn chạy xe xăng đổ xăng xong còn chửi thầm: trời ơi, lại tăng giá xăng nữa. 2. BYD, gã khổng lồ từ phía Bắc bất ngờ xuống núi. Mọi chuyện chỉ bắt đầu lật ngược thế cờ khi BYD, ông vua xe điện của Trung Quốc, vừa bán hơn 4 triệu xe năm ngoái, nay lại nhảy vào cuộc chơi, với tham vọng đẩy 50.000 xe điện vào Đông Nam Á, và Việt Nam là điểm mở màn. Ra mắt đội hình siêu phẩm. Họ mang đến BYD M6 Premium, chiếc MPV 7 chỗ giá lăn bánh chỉ khoảng 750 triệu, rộng như xe cứu thương, nhưng nội thất thì sang như Lexus. Kèm theo Atto 3, Dolphin siêu, từ xe đô thị đến xe sang chảnh, phủ đủ mọi phân khúc. Nghe thì đã, nhưng anh em biết cái gì buồn cười không? BYD có xe ngon, giá rẻ, công nghệ thì đỉnh của chóp, nhưng trạm sạc thì, hỡi ôi, tìm đỏ mắt cũng chỉ thấy vài cái lác đác ở Hà Nội với Sài Gòn. Hả? Trong khi đó, VinFast đã phủ xanh cả nước với hàng nghìn trạm sạc tài xế chỉ cần dừng xe là có chỗ sạc ngay, tiện như đi siêu thị. 3. Hai trận địa, hai lối chơi. Xanh SM, thống lĩnh vì có VinFast chống lưng, dùng chiến thuật bế quan tỏa cản bằng trạm sạc. Có hệ thống 150.000 điểm sạc, phủ từ phố cổ đến bãi biển. Xe thì đồng bộ từ mini car, SUV tới MPV 7. Grab,
BYD tung chiến dịch chất từng quốc, chốt BYD từ ngày 19 tháng 5 năm 2025. Hứa hẹn, xe điện xịn như Tesla, tài xế kiếm 25 triệu một tháng, khỏi lo bảo trì, khỏi lo giá xăng tăng. Nhưng khi tài xế hỏi, còn Grab trước giờ vẫn chạy xe xăng, nhưng từ ngày 19 tháng 5 năm 2025, họ tung chiến dịch chất từng quốc, chốt BYD như hét vào mặt tài xế, bỏ con xe xăng cà tàng đi, lên xe điện BYD chạy êm như Tesla, tháng kiếm 25 củ, bao sướng. Nghe thì mê, nhưng các bác tài chỉ cần hỏi một câu nhẹ nhàng thôi, sạc ở đâu mấy ông, là BYD với Grab nghẹn họng luôn. Tóm lại, bước vào 2025, VinFast xanh SM đang chiếm đóng mặt đất, giữ toàn bộ trạm sạc như thành trì. BYD và Grab thì mang vũ khí xịn vào, xe đẹp, ưu đãi ngon, nhưng hết pin giữa đường thì ai cõng về. Trận chiến này đúng kiểu phim bom tấn Hollywood, một bên là vua địa phương, một bên là tân binh đầy tham vọng. Anh em nghĩ bên nào sẽ thắng? Comment ngay bên dưới để tôi biết team bạn ủng hộ nha. Chiến trường 2025 giờ đây không còn là ai có xe tốt hơn, mà là ai sống sót lâu hơn trong lúc tìm ổ cắm. Hả? Giải mã thương vụ BYD và Grab. Nào, anh em, giờ là lúc tôi bóc tách thương vụ siêu hot này. Chất từng quốc, chốt BYD không chỉ là khẩu hiệu, mà là một nước đi định hình lại bản đồ gọi xe Việt Nam. Ngày 19 tháng 5 năm 2025, Grab và BYD bắt tay tung cú đánh bất ngờ. Chiến dịch chất từng quốc, chốt BYD. Nghe cái tên thôi là đã thấy chất như nước cất, đúng không? Nhưng đằng sau là một kế hoạch chốt đơn 750 triệu cho mỗi quốc xe. Chất từng quốc, lái BYD, êm như Tesla, chạy sướng như mất, nhìn vào là thấy đẳng cấp. Chốt BYD không phải chốt đơn Shopee, mà là chốt hẳn chiếc MPV điện giá 750 triệu đồng. Đây không phải chỉ là bán xe, mà là cả một kế hoạch lớn lao, một dự án đánh dấu bước tiến quan trọng, biến Grab thành đội quân xe điện xịn sò, nâng tầm trải nghiệm từ tài xế đến khách hàng, và ngầm thách thức xanh SM của VinFast. Nghe ông Wu Yang Xiaochen, Tổng Giám đốc BYD Việt Nam, phát biểu mà tôi nổi da gà. Chúng tôi không chỉ bán xe điện, mà là cùng Grab Việt Nam kiến tạo một chuẩn mực mới cho xe dịch vụ tại Việt Nam, nơi tài xế được đồng hành với công nghệ tiên tiến, nơi khách hàng trải nghiệm hành trình như đang ở trên một mẫu xe riêng cao cấp. Chắc kiểu tôi bắt GrabCar mà cảm giác như ngồi Rolls Royce nhưng giá chỉ bằng của Grab quá nhỉ. Nghe thì đã, nhưng liệu nó có ngon như quảng cáo không? Để tôi phân tích cho anh em rõ từng góc cạnh. Wow! Chiến dịch mồi ngon cho tài xế. Grab và BYD không đánh đại trà, mà nhắm đúng 3 đối tượng vàng của ngành gọi xe. Tài xế GrabCar cá nhân, đang chạy xe xăng cũ, có nhu cầu chuyển đổi sang xe điện tiết kiệm chi phí vận hành, bảo dưỡng dễ dàng, lên xe điện êm ru, nội thất cao cấp, sang trọng và trang bị hiện đại, khách lên xe cứ tưởng như đi limousine. Wow! Nhà đầu tư đội xe tìm kiếm dòng xe điện bền, ít hỏng vặt, chi phí bảo dưỡng thấp, phù hợp chạy dịch vụ khối lượng lớn và có thể thu hút khách hàng trung và cao cấp. BYD M6, Atto 3 quá hợp lý. Người tiêu dùng khách hàng Grab vào xe là thấy sang chảnh, yên tĩnh, êm như xe riêng, có khi xài Grab mà tưởng đang được tài xế riêng đưa đón. Wow! Chiêu tâm lý là ở đây, không chỉ bán xe, mà bán một giấc mơ đổi đời, đổi phong cách sống, đổi cách nhìn xã hội. 2. Ưu đãi đổi đời đủ khiến tài xế đứng ngồi không yên. Để lôi kéo tài xế, BYD và Grab tung combo siêu khủng. Trong 3 tháng chiến dịch, tài xế đăng ký mua xe BYD nhận combo như sau. Cam kết thu nhập 25 triệu một tháng, miễn là chạy GrabCar Plus. Bảo hành pin 8 năm hoặc 500.000 km, dài hơn cả một mối tình Gen Z. Kích hoạt GrabCar Plus, khách vừa mở app là thấy xe BYD như thấy Maybach. Nghe xong, tài xế nào mà không động lòng chứ? Xe sang, khách thích, thu nhập 25 củ tháng, nghe mùi giấc mơ đổi đời sau vô lăng. 3. Danh mục xe điện BYD, đa dạng từ bình dân tới VIP. Grab BYD không chơi nửa vời, họ tung ra dàn quân hùng hậu cho mọi phân khúc.
BYD M6 Premium, MPV 7 chỗ, lá bài chủ lực, chuyên chạy nhóm gia đình. BYD Dolphin, nhỏ gọn, chạy nội đô, giá mềm, dễ mua. BYD Atto 3, crossover đô thị thiết kế thể thao, cực hút giới trẻ. BYD Seal, sedan cao cấp, đẳng cấp Grab Car X Executive. Chưa hết, Grab còn chơi lớn tích hợp app trực tiếp lên màn hình xe BYD, tài xế chỉ cần đề máy là chốt quốc ầm, vừa có thể nhìn bản đồ, xem lịch đặt xe, không cần móc điện thoại, tiện như dùng iPhone. Hả? Tôi nói thật, lên xe BYD mà chạy Grab Car Plus, cảm giác như đang sống ở tương lai năm 2030. 4. Thế mạnh tâm lý ban đầu. Chiến dịch đánh đúng vào tâm lý thị trường. Xe mới, thiết kế đẹp, nội thất đỉnh tạo hiệu ứng wow cho khách. Chi phí vận hành rẻ hơn 40-60% so với xe xăng, hấp dẫn nhà đầu tư đội xe. Tài xế lái xe điện, ăn mặc chỉnh chu, không mùi xăng dầu, khách dễ tiếp, dễ cho 5 sao. Combo BYD, Grab đúng là cực kỳ hấp dẫn trên giấy tờ. Xe đẹp, chạy êm, ưu đãi nhiều, tài xế nhìn phát muốn đổi đời. Chiến lược rất rõ ràng, BYD Grab không chỉ bán xe, họ bán phong cách sống, bán hình tượng và bán luôn khát vọng. Nhưng, đúng lúc mọi thứ tưởng như hoàn hảo thì câu hỏi lớn nhất hiện ra. Sạc ở đâu? Xe thì xịn, khách thì mê, nhưng trạm sạc của BYD hiện nay chưa đủ để tài xế yên tâm mà chốt BYD. Nên nhớ, mồi càng thơm, cá càng phải tỉnh. Bởi ngay sau đây, tôi sẽ bóc cái mặt trái khiến nhiều tài xế vẫn đứng ngoài nhìn xe BYD mà lắc đầu.